Chào mọi người đã quay lại với bài phân tích của chúng ta. Hôm nay chúng ta sẽ cùng mổ xẻ một bí ẩn vô cùng thú vị, một thứ mà đảm bảo hầu như ai trong chúng ta cũng đang giấu kín ngay trong chính ngôi nhà của mình. Các bạn biết đó là gì không? Đó là thói quen khư khư giữ lại những món đồ hoàn toàn vô dụng, không bao giờ đụng tới nhưng lại chẳng thể nào vứt đi nổi. Bằng lăng kính của khoa học thần kinh và tâm lý học hành vi, chúng ta sẽ cùng bóc tách xem rốt cuộc thì bộ não đang bày trò gì mỗi khi chúng ta quyết định dọn dẹp đồ đạc nhé. Ok, hãy bắt đầu bằng một thực tế hơi chột dạ một chút. Thử nghĩ nhanh xem nào. Có chính xác bao nhiêu bộ quần áo chưa từng mặc một lần nào đang nằm im lìm trong góc tủ của các bạn ngay lúc này? Sự thật mất lòng đúng không? Câu hỏi bất ngờ này giống như một nút pause cho tâm trí vậy, buộc chúng ta phải dừng lại và nhìn thẳng vào một hành vi cực kỳ phổ biến hàng ngày. Nó kéo chúng ta khỏi trạng thái lướt thông tin thụ động để đối mặt với một sự thật hơi phi lý mà dường như ai cũng đang vướng phải. Và đi kèm với đống quần áo đó là một cảm giác tội lỗi vô hình vô cùng quen thuộc. Cảm giác chần chừ, nặng nề cầm lên rồi lại đặt xuống. Nghe quen chứ? Thật ra, việc nhận ra mình không hề đơn độc trong vòng luẩn quẩn này mang lại một sự xoa dịu rất lớn về mặt tâm lý. Chúng ta giữ lại đống đồ đó hoàn toàn không phải vì lười biếng hay bừa bộn đâu. Nó bắt nguồn từ những cơ chế phòng vệ sâu xa hơn rất nhiều. Và cơ chế đó đưa chúng ta thẳng đến phần đầu tiên. Hiệu ứng sở hữu hay tâm lý học đằng sau sự chiếm hữu. Khư khư giữ lấy đồ cũ thực chất là một cơ chế tiến hóa đã được khoa học ghi nhận. Hãy cùng xem bộ não đang đánh lừa chúng ta một cách tài tình như thế nào. Chìa khóa đầu tiên để giải mã bí ẩn này nằm ở định nghĩa hiệu ứng sở hữu. Nói nôm na thì đây là một hiện tượng tâm lý mà ngay khoảnh khắc chúng ta mặc định một vật nào đó là của mình thì giá trị của nó trong mắt chúng ta đột nhiên tăng vọt một cách hoàn toàn phi lý. Sự sở hữu tạo ra một thiên kiến cực kỳ lớn, che mờ hoàn toàn khả năng đánh giá khách quan của chúng ta về giá trị thực sự của món đồ đó. Sự đối lập này chỉ ra rõ não bộ chúng ta thiên vị đến mức nào. Cùng một vật thể thôi, nhưng lăng kính sở hữu thay đổi hoàn toàn cuộc chơi. Nếu nhìn thấy chiếc áo y hệt của người khác, chúng ta rất dễ tặc lưỡi. Ôi dào, lỗi thời rồi, bỏ đi. Nhưng khoan, ngay khi chiếc áo đó đang treo trong tủ của mình, bộ não là tự động thổi phồng giá trị của nó lên và gắn chặt nó với một phần bản ngã của chúng ta. Lạ lùng chưa? Và tất nhiên, các nhãn hàng lớn nắm thóp tâm lý này cực kỳ xuất sắc. Họ biến nó thành vũ khí chốt sale luôn. Ví dụ điển hình nhất là chiến thuật, dùng thử miễn phí 2 tuần. Khi mang đồ về nhà vài ngày, chúng ta vô thức coi nó là đồ của mình rồi. Đến lúc hết hạn dùng thử, việc phải đem trả lại không còn là từ chối mua hành nữa, mà nó mang lại cảm giác đau nhói y như bị ai đó tước đoạt đi tài sản cá nhân vậy. Và để né tránh cảm giác mất mát khó chịu đó, hầu hết mọi người ngoan ngoãn rút ví ra trả tiền. Nhưng tại sao cái cảm giác mất mát ấy lại mãnh liệt đến vậy? Chúng ta sẽ tìm thấy câu trả lời ở phần thứ 2, nỗi đau trong não bộ. Đã đến lúc chúng ta lặn sâu hơn một chút, từ bề mặt tâm lý học xuống các neuron thần kinh để xem hệ thống vi mô trong đầu chúng ta thực sự đang giật dây thế nào. Khi nhìn sâu vào các dữ liệu não bộ, có một sự thật rất thú vị. Khi chúng ta đứng thẫn thờ trước tủ quần áo tự hỏi vứt hay giữ, thì vùng não logic lại không phải là nơi hoạt động mạnh nhất. Thay vào đó, hai khu vực này lại sáng bừng lên, vỏ não thùy đảo, hay còn gọi là insula, và vỏ não đai trước lưng. Đây là những trung tâm chuyên xử lý các xung đột, mâu thuẫn và những trạng thái bức bối của cơ thể. Tức là sao? Nghĩa là cái việc dọn dẹp tủ đồ tưởng chừng vô hại, thực chất đang tạo ra một lực ma sát khổng lồ ở ngay cấp độ tế bào não. Và đây chính là cú sốc thực sự mà các nghiên cứu fMRI mang lại. Khi một người bị buộc phải rời xa món đồ của mình, vùng vỏ não thùy đảo phản ứng vô cùng dữ dội. Mọi người có biết vùng não này chức năng chính là gì không? Là xử lý nỗi đau thể xác. Các bạn không nghe nhầm đâu. Với bộ não, việc dứt ruột vứt đi một chiếc áo cũ, nó mang lại cảm giác đau đớn chân thật giống hệt như một vết thương vật lý vậy. Thật điên rồ đúng không? Vậy khi bị đau như thế, não bộ sẽ tự cứu mình bằng cách nào? Chào mừng đến với phần 3, giải quyết mâu thuẫn nhận thức. Não của chúng ta không thể cứ ngồi yên chịu đựng được, nó buộc phải tung ra một thủ thuật để xoa dịu cuộc nội chiến giữa việc nên giữ hay nên vứt. Thủ thuật đó có tên là thay đổi sở thích do lựa chọn, gọi tắt là CIPC. Đây là lúc chúng ta nhận ra một sự thật ngã ngửa. Sở thích của chúng ta mong manh và dễ thay đổi hơn chúng ta tưởng. Khi bạn tặc lưỡi quyết định giữ lại món đồ, não bộ lập tức nhúng tay vào, tự động đẩy mức độ yêu thích của bạn lên cao. Nó bắt đầu rót vào tai bạn những lời ngụy biện kiểu, ôi cái này mặc vẫn đẹp chán, hay biết đâu có lúc cần dùng đến. Thực chất, nó chỉ đang tự lừa dối để dập tắt cơn đau và sự bức bối mà thôi. Dữ liệu phân tích chỉ ra một sự đối lập cực kỳ rõ nét khi chúng ta đối mặt với các loại quyết định khác nhau. Nếu chỉ là vứt đi một mẩu giấy lộn, đó là lựa chọn dễ, não bộ chả buồn quan tâm, thùy đảo nằm im lìm. Nhưng với lựa chọn khó,
Ví dụ như vứt một chiếc áo cũ vẫn còn tốt nhưng 3 năm chưa mặc thì ôi thôi, trung tâm báo đau giống lên hồi chuông báo động. Và hiệu ứng CIBC tăng vọt lên đỉnh điểm. Quyết định càng khó, ma sát càng lớn, não càng phải diễn sâu hơn để tự huyễn hoặc về giá trị món đồ. Có một điểm then chốt tuyệt đối không thể bỏ qua. Sự khó chịu tâm lý này chỉ nảy sinh từ hành động chủ động lựa chọn. Khi quan sát các nhóm đối chứng, nếu một người chỉ thụ động nhận một món đồ như một món quà mà không phải đắn đo vứt hay giữ, não của họ hoàn toàn bình thường, không hề có hiệu ứng CIPC nào cả. Chính cái khoảnh khắc bạn phải vắt óc đưa ra quyết định mới là thứ nhấn nút kích hoạt toàn bộ đống rắc rối thần kinh này. Ok, vậy là giờ chúng ta đã biết mình không hề lười biếng mà chỉ đang đối đầu với một đống hóa chất thần kinh có thật trong não bộ. Vậy làm sao để chiến thắng trò lừa đảo này? Phần 4, đánh lừa cảm giác đau sẽ cung cấp cho chúng ta cách thức thực tế nhất để hack lại hệ thống. Có 3 bước rất rõ ràng để qua mặt hệ thống báo động giả này. Bước 1, thật ra đây là bước cực kỳ quan trọng, nhận thức. Cứ nhớ trong đầu rằng cảm giác đau xót khi vứt đồ chỉ là phản xạ hóa học của Thùy Đảo, hoàn toàn là cú lừa, không phải mất mát thật. Bước 2, bóc tách rạch ròi. Công dụng thực tế của món đồ là gì và bao nhiêu % là do bạn ảo tưởng vì hiệu ứng sở hữu. Và cuối cùng, chấp nhận. Cứ ném nó đi, chịu đựng cảm giác nhói lòng một chút xíu. Tin mình đi, sự khó chịu ấy sẽ bay màu rất nhanh một khi mâu thuẫn nhận thức được giải quyết. Để khép lại bài phân tích hôm nay, có một câu hỏi mà chúng ta thực sự cần suy ngẫm. Nếu hệ thống thần kinh cứ liên tục dọa dẫm chúng ta bằng những nỗi đau giả tạo mỗi khi muốn vứt bỏ một món đồ vô tri, thì liệu việc chiều theo cơn đau ấy để mặc cho đồ đạc chết đống hút cạn không gian sống có thực sự làm chúng ta hạnh phúc hơn không? Hiểu được cơ chế não bộ không chỉ giúp nhà cửa gọn gàng, mà nó còn là chiếc chìa khóa để giải phóng chúng ta khỏi những xiềng xích tâm lý vô hình. Chúc các bạn vững tâm trong lần mở tủ quần áo sắp tới nhé. Cảm ơn mọi người đã theo dõi.